Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai.
Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc.
Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi.
Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi. Tôi lắng nghe trực giác sâu sắc nhất của tôi. Trực giác của tôi luôn hoạt động để phục vụ mục đích cao nhất của tôi. Tôi và trực giác của tôi được tạo ra với sự hoàn hảo. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì, mọi lúc. Tôi có đầy trí tuệ và kiến thức. Tôi luôn nhìn vào bên trong khi đưa ra quyết định. Trực giác của tôi luôn mách bảo tôi phải làm gì. Trực giác của tôi không bao giờ sai. Tôi luôn biết chính xác mình phải làm gì trong mọi tình huống. Tôi tin tưởng sự hướng dẫn bên trong của tôi. Vũ trụ cung cấp sự khôn ngoan trí tuệ qua trực giác của tôi.